Xin chào mọi người nha. Sáng hôm nay thì Nguyên sẽ giới thiệu một cái loại cà phê đặc sản Arabica của vùng Cầu Đất, Lâm Đồng, Việt Nam. Đây, Arabica Cầu Đất ha. Rồi, bây giờ như mọi lần thì Nguyên sẽ pha phin, và trong khi chờ cái nước nhỏ lần một thì Nguyên sẽ nói về cái loại cà phê này. Mở phin ra ha. Rồi Nguyên sẽ cho cái cà phê vào. Tùy theo cái khẩu vị ha, thì cà phê rang xay khoảng từ 20 đến 25 gram. Nó như thế này nè các bạn. Rồi còn lại cái phần này là cái phần dư ha. Đây mình sẽ dịch chuyển cái camera lên cho mọi người xem. Đây, cái cà phê này sau khi mà nó đã lên thì nó khoảng như thế này. Rồi Rồi mình sẽ để lên đây ha. Mình sẽ nhấn nhẹ cái cà phê như thế này. Đó. Rồi mình sẽ để vô. Rồi hôm nay thì mình sẽ không làm cái chặn pin ha, mình sẽ thử đổ trên cái bề mặt này nó như thế nào. Rồi mình bắt đầu chế nước sôi nha, chế nước sôi lần một. Ok. Rồi thì hôm nay Nguyên chọn một cái phin màu tím để giới thiệu cái loại Arabica vùng Cầu Đất, Lâm Đồng. Rồi sau khi đổ nước sôi lần thứ nhất thì Nguyên sẽ nói về cái loại cà phê này. Thứ nhất, đây là cái cà phê Arabica vùng Cầu Đất, Lâm Đồng, cà phê đặc sản. Cái điểm SCA CQI của nó là 83.98 trên 100 điểm. Đây là đạt chuẩn là cà phê đặc sản. Thì hôm nay Nguyên chia sẻ 3 cái điểm độc đáo thú vị về cái cà phê Arabica vùng Cầu Đất này. Thứ nhất là cái vùng trồng cà phê. Thì cà phê này được trồng tại vùng Cầu Đất, Lâm Đồng ở Việt Nam, và độ cao là 1.500m. Thì nói về cà phê Arabica thì người Pháp mang đến trồng ở Việt Nam vào những năm 30 của cái thế kỷ trước. Thì tỉnh Lâm Đồng với các địa phương như là Di Linh, Bảo Lộc, Đơn Dương, vùng ngoại ô Đà Lạt, đặc biệt là vùng Cầu Đất, thì được coi là thiên đường của cái cà phê Arabica, với những cái chỉ số vàng là những cái điều kiện thuận lợi như là độ cao 1.500m, khí hậu thì ôn đới mát quanh năm, và nhiệt độ thì trong năm cực đại thì cũng không vượt quá cái nhiệt độ tiêu chuẩn, tức là 30 độ C, hoặc là cực tiểu là 50 độ C. Thì đây là cái vùng sản xuất cà phê mà chất lượng cao, có thể gọi là cao nhất của cả nước. Thì với cái địa hình cao như vậy và khí hậu lạnh đó, thì cho ra những cái hạt cà phê Arabica chất lượng. Là mình nói về cái nguyên liệu ha. Thì nói thêm một chút xíu về Arabica thì nó dùng có một số như là các dòng như là Bourbon, Arabica, Mocha, Catimor. Thì trong đó có 3 cái dòng là Bourbon, Arabica và Mocha là những loại cà phê lâu đời nhất trên thế giới. Thì 3 loại cà phê này nó rất là khó trồng và dễ bị sâu bệnh. Ngược lại thì cái giống cà phê Catimor là cái loại được phát triển tại Bồ Đào Nha vào năm 1959. Thì cái sự lai tạo giữa hai giống là Caturra và Timor. Đó. Thì trong đó cái Timor nó là sự lai tạo của
Coffea và Coffea Canephora và dòng Robusta với Arabica. Thì cái loại này á, thì nó trồng năng suất cao hơn, tức là mình nói là cái giống Catimor thì nó được lai tạo từ Caturra và Timor, thì nó dễ trồng hơn và cái năng suất cao hơn, thì kháng được sâu bệnh. Thì nói một vòng giải thích như vậy thì cuối cùng thì cái loại Arabica này chính là cái giống Catimor. Rồi bây giờ Nguyên xin phép chế nước sôi lần thứ hai ha. Rồi để Nguyên zoom cái camera lên cho mọi người xem cái nước sôi lần thứ hai Nguyên chế như thế nào. Sở dĩ mình phải ngắt ra là những cái lần như vậy á, thì nếu mà các bạn nào pha cà phê phin thì biết rồi, tức là để mục đích là để cho cái ủ nhiệt làm cho cái cà phê nó nở ra và mình chiết được cái tinh chất cà phê nó nhỏ xuống ở dưới này. Rồi Nguyên nói tiếp cái độc đáo thứ hai á của cái loại cà phê này, đó chính là cái quy trình chế biến hiện đại. Tại sao nó là điểm độc đáo? Vì nó được kiểm soát từ cái nguyên liệu trồng cà phê lúc đầu, rồi cái nhà máy chế biến và đóng gói sản xuất thì nó theo một cái quy trình khép kín hết, để có được một cái cà phê Arabica có vị nguyên bản và mang tính đặc trưng của cái vùng cầu đất. Tức là để kiểm soát được cái hương vị và cái chất lượng thì người ta kiểm soát luôn từ lúc nó được trồng cho đến lúc nó chế biến như thế nào và nó đóng gói để giữ được cái hương vị đặc trưng của cà phê. Thì đó là cả một cái quá trình và rất khó để có thể thực hiện. Thì cái cà phê này nó đáp ứng được cái tiêu chí này, thì nên nó trở thành một cái điểm độc đáo thứ hai của cà phê này. Rồi cái thứ ba, cái điểm độc đáo thứ ba của cái Arabica cầu đất này là gì? Cái hương vị của nó. Cái hương vị của nó nhờ nó được chế biến theo cái quy trình kiểm soát như vậy thì nó sẽ giữ được cái vị đặc trưng của nó là gì? Vị chua, và nó phải là chua thanh xen lẫn với vị đắng nhẹ. Vị chua thanh và vị đắng nhẹ. Cái nước pha thì nó màu nâu nhạt, màu hổ phách. Cái mùi hương của nó thì sẽ rất là dịu nhẹ. Và đây là một cái loại cà phê đặc trưng kiểu mẫu theo phong cách phương Tây, tức là gu của người Tây, đây là cái khẩu vị, cái cách uống của người phương Tây ưa chuộng. Cái loại Arabica này thì dùng để pha máy thì nó sẽ ra cái cà phê espresso. Rồi Nguyên tóm lại thông tin cái ly cà phê Arabica cầu đất hôm nay của Nguyên có gì nè. 100% là cà phê và không sử dụng thêm bất kỳ chất phụ gia hay là chất bảo quản nào khác. Giống thì là Catimor, độ cao là 1.500m. Điểm CQI hay là SCA vào năm 2022 đạt là 83,98 điểm trên 100. Và cách pha chế là pha phin truyền thống Việt Nam. Cấp độ rang là rang nhẹ light roast. Chế biến là tự nhiên natural process. Và cái vùng trồng location là ở cầu đất Lâm Đồng, Việt Nam. Thì hôm nay là một cái trải nghiệm về pha phin Arabica cầu đất. Nguyên sẽ uống cái ly cà phê này và cho cái cảm nhận, cái trải nghiệm của mình về cái ly cà phê này ngày hôm nay ha. Rồi thì bây giờ chắc là cũng đã xong. Nguyên xin phép là mình sẽ uống cái ly cà phê này ha. Rồi đầu tiên cảm quan cái ly cà phê này, em Nguyên zoom cái camera lên. Nó có cái độ sánh ha,
màu hổ phách, màu hổ phách. Một cái vị thơm, một cái vị thơm, thơm mùi trái cây. Rồi Nguyên sẽ uống cái ly cà phê này và cho cái cảm nhận ha. Nó ấm cái vòm miệng. Đầu tiên là cái vị, một cái vị chua nó dậy lên cùng lúc với vị đắng, và nó chua mà gọi là chua mạnh á, nó chua thật là chua mạnh luôn, và kèm theo là một cái vị đắng, tức là vị chua và vị đắng nó cùng nhau, nó lên một cái vị chua và vị đắng, nhưng mà bắt đầu nó dịu xuống thì nó có một cái sự thơm của trái cây, hương thơm của hoa cỏ, có một cái mùi đường cháy caramel. Sau đó thì bắt đầu nó có cái hậu ngọt và nó hơi chát nhẹ ở đầu lưỡi. Thì đây là một cái ly cà phê Arabica nguyên chất 100%. Rồi cá nhân thì cái loại cà phê này với cái khẩu vị và với cái hương vị như thế này thì về cá nhân thì Nguyên không thích lắm thật sự. Với trong số các video mà Nguyên đã chia sẻ về trải nghiệm cà phê á, thì cái dòng cà phê Arabica mà ở Khe Sanh Quảng Trị mà chế biến tự nhiên natural á, tự nhiên yếm khí á, thì Nguyên thích nhất. Còn với cái vị cầu đất ở Arabica này thì nó có một cái vị đặc trưng thật sự, nhưng mà về sở thích cá nhân thì Nguyên thích Arabica ở Khe Sanh hơn. Rồi video đến đây của Nguyên là hết ha. Thì nếu mà mọi người thấy hay thì cho Nguyên một subscribe và nhấn like, chia sẻ, để lại ý kiến của mình. Nguyên chúc mọi người một ngày mới nhiều niềm vui ha, luôn luôn đong đầy yêu thương và sống lạc quan tích cực, khởi đầu một ngày mới bên ly cà phê chất lượng, tốt cho sức khỏe và là một cái điều tốt cho bản thân, thì mình tạo một cái cảm hứng khởi cho một ngày mới. Còn bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại trong các video sau nha. Xin chào mọi người.